Xin chào quý vị khán thính giả đã đến với kênh Chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay tôi xin nói chủ đề lời Đức Phật dạy về luật nhân quả. Chúng ta thường nghe câu nói gieo gì gặt nấy, nhưng bạn có thực sự hiểu rõ ý nghĩa sâu xa đằng sau nó? Cuộc sống của chúng ta như một cánh đồng rộng lớn, mỗi hành động, mỗi suy nghĩ đều là những hạt giống. Hạt giống ấy sẽ nảy mầm và mang lại những trái ngọt hay cay đắng, tùy thuộc vào loại hạt chúng ta gieo. Phật giáo có cái nhìn khá thấu suốt và toàn diện về nhân quả báo ứng ở đời. Bởi thế mà, người theo Phật luôn thận trọng trong từng lời nói việc làm, luôn cố gắng gieo nhân lành để gặt quả ngọt. Lời Phật dạy về nhân quả báo ứng không chỉ đơn thuần là lý thuyết, mà nó thực sự là kim chỉ nam để mỗi người sống hướng thiện và ý nghĩa hơn. Tuy nhiên, chúng ta có thể nhìn nhận bản chất của vấn đề để từ đó quán chiếu hành động của mình, sống từ bi hơn, cư xử đúng đắn hơn, đẹp đời đẹp đạo hơn. Nhân quả trong Phật giáo có thể được hiểu đơn giản rằng làm thiện thì được quả báo thiện, làm ác thì gặp quả báo ác. Báo ứng có thể đến sớm hay muộn trong kiếp này, và thậm chí không dừng lại ở một đời người mà còn dẫn dắt đến cả kiếp sau. Cũng bởi vì nhân quả thường đến muộn mà người đời thường có tính coi thường, tưởng như nó không hề tồn tại, chỉ là lý thuyết nhiễu nhương, thản nhiên làm điều trái luân thường đạo lý. Ấy thế nhưng nhân quả trên đời có chừa chi ai? Lời Phật dạy nhân quả nghiệp báo, Phật pháp nhiệm màu là thiện lành để răn đe con người, hướng con người đến điều thiện, hình thành nhân cách và tạo dựng nên nền tảng đạo đức cho con người. Đơn giản, khi ta nói dối, trong lòng luôn không được thanh thản, nỗi lo bị phát hiện, cứ canh cánh, đó cũng là một dạng của quả báo vậy. Lời Phật dạy luật nhân quả về nhân quả có rất nhiều khía cạnh: nhân quả về giàu nghèo, nhân quả trong tình yêu, nhân quả trong đời sống. Ví dụ như sát sinh sẽ gặp quả báo bệnh tật, chết yểu, cốt nhục chia liệt, kiếp sau sẽ bị làm súc sinh cho người ta giết hại. Trộm cắp, quả báo nghèo khổ, tài sản bị người khác chiếm đoạt. Tà dâm, quả báo gặp vợ, chồng hung dữ, vợ con bị người khác cưỡng hiếp. Nói dối, quả báo bị người đời phỉ báng, khinh khi. Nói lưỡi đôi chiều, quả báo quyến thuộc chia lìa, thân tộc xấu ác. Tham dục, quả báo tâm không biết đủ, tham dục không chán. Trong mỗi con người đều có hai mặt thiện ác song hành. Ranh giới giữa thiện và ác cũng rất mong manh. Người bản lĩnh là người tự biết phát triển điều thiện, gạt bỏ những cái ác nảy sinh trong tâm hồn mình. Đời sống thanh bạch, không sân si, ấy mới chính là đắc đạo, là gieo nhân lành để gặt quả ngọt cho đời sau. Phật tử thấu suốt những lời Phật dạy về nhân quả chính là phải biết gieo nhân. Cuộc sống hiện đại khiến nhiều người có rất nhiều biến tướng về suy nghĩ. Đi lễ chùa, cúng chùa chiền, bố thí rộng khắp, nhưng tâm địa ác độc, đồng tiền làm ra gian dối, đối xử với người làm bất nhân bóc lột, chỉ biết cúng kiếng mà không biết gieo nhân, tự huyễn hoặc rằng lễ vật cao sang sẽ làm Phật chứng nhận quả báo không đến ở kiếp này mà sẽ đến vào kiếp sau vậy. Lại cũng có người suốt ngày oán thán tại sao chăm chỉ làm ăn mà suốt ngày gặp họa, hết trộm cắp rồi đến tai ương, cuộc sống mãi mãi đói nghèo. Đó bởi vì kiếp trước đã gieo nhân ác, không biết bố thí cúng dường, nên kiếp này phải gánh. Chỉ có cách sống thiện lương, chan hòa yêu thương hiền lành chân thật, chăm chỉ làm ăn chân chính thì mới có thể dần dần hóa giải phận kiếp của mình, đến hậu vận hoặc kiếp sau lại được cuộc sống sung túc ấm no mà thôi. Suy cho cùng, tiền bạc của cải không làm cho con người ta hạnh phúc nhất. Hạnh phúc nhất chính là gia đình hòa thuận, con cái thuận hòa, tâm an thân khỏe. Kẻ giàu người nghèo trên đời đều có nỗi khổ riêng, biết hướng thiện, biết điều chỉnh hành vi thái độ, ắt sẽ có cuộc sống đủ đầy an yên như mơ ước. Lời Phật dạy
Về nhân quả báo ứng thì nhân quả ở đời trùng trùng duyên khởi, thể hiện ở ba phạm trù thời gian là hiện báo, sanh báo và hậu báo. Bởi vậy, tạo việc lành không chỉ để hóa giải những nghiệp đã gây từ kiếp trước, mà còn để lại duyên lành cho kiếp sau. Mỗi người nên để tâm ghi nhớ, để tự răn mình và tự mình hoàn thiện chính mình vậy. Nhân quả trong đạo Phật dạy cho ta phải có trách nhiệm trong từng ý nghĩ, lời nói và hành động. Nếu chúng ta không tin nhân quả, ta sẽ sống vô ý thức, thiếu trách nhiệm, chỉ biết tham lam, ích kỷ để làm tổn thương người khác. Nhân quả rất đa dạng và phức tạp, sự diễn biến từ nhân đến quả còn tùy thuộc vào các duyên. Nhân quả có thể báo ứng liền tức khắc như chúng ta đang đói, chỉ cần ăn vào một thứ gì đó thì được no, và kết quả của nó cũng có thể xảy ra ở tương lai gần hoặc xa. Nhân quả ở đời vốn rất chính xác và rõ ràng, gieo nhân nào thì gặt quả ấy. Do nhận thức đúng về nhân quả nên người con Phật luôn thận trọng trong mỗi việc làm, lời nói và suy nghĩ của chính mình. Chỉ cần chúng ta chịu khó quan sát trong hiện tại, ta sẽ dễ dàng nhận ra quả báo trước mắt của những việc làm tốt hay xấu. Suy nghĩ và cảm xúc của con người luôn thay đổi và chịu tác động nhanh chóng bởi các sự kiện xung quanh. Ví dụ, khi nhận được một thông tin tốt đẹp, có lợi cho mình, thì lập tức ta có thái độ hoan hỉ vui vẻ, lạc quan. Ngược lại, nếu nhận được tin xấu, ngay khi ấy, chúng ta sẽ cảm thấy khó chịu, buồn phiền, bực bội và có thể nóng nảy với những người khác. Theo luật nhân quả, thành công hay thất bại đều có nguyên nhân sâu xa của nó. Nếu chúng ta muốn có được nhiều kết quả tốt đẹp thì phải biết gieo nhân thiện ích giúp người cứu vật. Trên thế gian này, với nhiều thể chế chính trị và rất nhiều tôn giáo đều lý giải nhân quả theo cách riêng của mình, đa số đều nghiêng về có một đấng tối cao ban phước giáng họa. Tuy nhiên, theo quan điểm của đạo Phật, luật nhân quả báo ứng là nền tảng sống của muôn loài vật, không ai có thể tách rời luật nhân quả mà tồn tại. Cho nên Phật giáo đối với nhân quả báo ứng có cái nhìn đầy đủ và thấu triệt. Phật dạy chính chúng ta là chủ nhân của bao điều họa phúc. Mình làm lành được hưởng phước tốt đẹp, làm ác chịu quả khổ đau. Nói một cách đơn giản và dễ hiểu, nhân quả báo ứng chính là làm thiện được quả báo tốt đẹp, còn làm các điều xấu xa, tội lỗi bị quả báo khổ đau. Mỗi hành vi xấu ác đều phải chịu ác báo tương xứng với hành vi đó. Vả lại, căn cứ vào những hành vi xấu ác, nặng hay nhẹ mà có quả báo tương xứng khác nhau. Ai làm 10 điều ác, sau khi chết chắc chắn phải thọ khổ trong địa ngục, còn tạo nghiệp ác nhẹ hơn sẽ bị tái sinh vào loài quỷ đói và các loài súc vật để chịu khổ báo. Sau khi thọ hết tất cả thống khổ trong các đường này rồi, sẽ được chuyển sinh trở lại làm người, mà làm người thấp kém và tiếp tục bị thọ các quả báo xấu còn sót lại. Để cho chúng ta có đủ niềm tin về nhân quả, xin mời tất cả quý vị cùng nghe bài kinh triết lý sâu sắc về tội lỗi bởi gieo nghiệp xấu ác. Tiến trình diễn biến từ nhân đến quả có thể báo ứng ngay trong hiện tại, mà cũng có thể xảy ra ở tương lai gần hoặc xa. Chỉ cần quan sát trong hiện tại, chúng ta cũng dễ dàng nhận ra quả báo nhãn tiền của những việc làm ác. Một thời, Thế Tôn trú ở Savatthi, tại khu vườn ông Anathapindika. Tại đấy, Thế Tôn gọi các tỳ kheo: "Này các tỳ kheo, có hai loại tội. Thế nào là hai? Tội có kết quả ngay trong hiện tại và tội có kết quả trong đời sau." Thế nào là tội có kết quả ngay trong hiện tại? Này các tỳ kheo, khi thấy nhà vua bắt được kẻ trộm, kẻ vô lại, liền áp dụng nhiều hình phạt sai khác. Họ bị đánh bằng roi cho đến bị chặt đầu. Thấy vậy liền suy nghĩ, do làm ác nghiệp nên mới bị các hình phạt như vậy. Nghĩ vậy, người ấy sợ hãi tội lỗi trong hiện tại. Và này các tỳ kheo, thế nào là tội có kết quả trong đời sau? Ở đây, có người suy xét như sau: quả báo dị thục của thân miệng ý ác, sau khi thân hoại mạng chung,
phải sanh vào cõi dữ, ác thú, địa ngục. Nghĩ vậy, người ấy sợ hãi tội lỗi trong đời sau. Do vậy, này các tỳ kheo, cần phải học tập như sau. Chúng ta phải sợ hãi đối với tội có kết quả trong hiện tại và đời sau. Chúng ta phải thấy rõ sự nguy hiểm và tránh xa các tội. Đây là bài kinh Đức Phật nói tại thành Xá Vệ, nơi khu đất mà trưởng giả cấp Cô Độc mua để làm tịnh xá. Người học Phật cần phải suy xét và chiêm nghiệm tất cả mọi hiện tượng trong bầu vũ trụ bao la này, từ con người cho đến muôn loài vật, đều chịu sự chi phối của nhân quả. Gieo nhân nào thì gặt quả ấy, như trồng dưa được dưa, trồng đậu được đậu, việc làm ác cũng lại như thế. Phật dạy, dù chúng ta có lên núi cao hay trốn xuống vực thẳm, cũng không thể nào tránh được nghiệp quả khi đủ nhân duyên. Do chúng ta đã tin sâu về nhân quả, nên người học Phật luôn cẩn thận và có sự quán xét trong suy nghĩ, lời nói và hành động của mình. Nhân trộm cướp trong hiện đời sẽ bị quả báo nghèo khổ, tài sản bị người khác chiếm đoạt và tiếp tục chịu quả báo xấu trong tương lai. Hễ tài vật hoặc đồ dùng của người khác khi chưa được sự đồng ý của họ mà ta tự lấy dùng hoặc chiếm đoạt đều thuộc về tội trộm cướp. Tham lam, muốn chiếm lấy của người khác để làm của riêng cho mình là do thói quen thâm căn cố đế của những người không tin nhân quả. Tuy nhiên, vì lòng tham mà chúng ta có thể tìm đủ mọi cách để lường gạt người khác là nhân, dẫn đến tù tội và nghèo cùng khốn khổ trong hiện tại và mai sau. Có biết bao người đau khổ vì bị mất của, bị lừa đảo mà túng quẫn dẫn đến tự sát. Lại nữa, tiền bạc, tài sản, vật chất là phương tiện để nuôi sống bản thân và gia đình. Bao nhiêu năm tháng chắc chiu, dành dụm, giờ thì đội nón ra đi. Sự mất mát tài sản làm cho gia đình trở nên thiếu thốn, khó khăn, nghi ngờ lẫn nhau, có thể dẫn đến đổ vỡ hạnh phúc gia đình mình và người khác. Sự đền trả xứng đáng của quả báo này trước tiên là bị giam cầm tù tội, bị nhiều người khinh chê, gia đình ly tán, vợ con khốn khổ, rồi mai sau nghèo cùng vô số kiếp. Và nếu có nhiều tiền của thì cũng không thể tự do sử dụng để giúp đỡ người. Chúng ta nên nhớ, của phù vân khó bao giờ tồn tại bởi sống trên sự đau khổ của người khác. Nhàn nhãn mỗi ngày có những vụ lừa đảo, lường gạt trong xã hội mà báo chí thường đăng tải là do lòng tham muốn quá đáng của con người. Con người vì lòng tham lam quá đáng nên mới dễ bị người khác lường gạt. Nhân quả trong thời hiện đại thường được hiểu như một luật thường phạt công bình, ở hiền gặp lành, ở ác gặp dữ hoặc gieo gió gặt bão. Bởi thế, có rất nhiều người quá sợ hãi luật nhân quả nên họ không dám làm những điều xấu ác, vì gieo nhân xấu thì gặt quả ác trong hiện tại và mai sau. Hoặc ngược lại, có rất nhiều người làm phước thật nhiều để mong mai sau thọ hưởng phước báo nhiều hơn. Giữa cái ác cái thiện và cái nhân cái quả, có nhiều khi mình thấy cái điều đó nó xấu, nhưng mà mình làm mình không thấy nó xấu, cho nên người ác thấy là hiền. Mình làm việc xấu mình không biết, nhưng mà khi mà cái ác nó chín mùi, tức là khi cái nghiệp mà chúng tạo đó nó thành ra kết quả rồi đó, thì chừng đó mình mới thấy đó là cái ác. Dù không phải là Phật tử, dù không là Phật giáo, nhưng ai cũng hiểu nhân quả. Nhưng mình chỉ áp dụng người ta dùng chữ nhân quả để người ta nói người khác thôi, chứ còn chính bản thân họ không tin gì là nhân quả. Nhưng mà thật sự ra đó nhân quả không phải là một cái đạo lý do đạo Phật sắp xếp chế tác, mà nhân quả là một đạo lý tự nhiên trong loài người, trong mọi vật trên thế gian này. Đức Phật là người đã tư duy quán chiếu và thấy rằng trên đời này có một đạo lý gọi là nhân quả. Khi chúng ta gieo cái hạt xuống đất gọi là nhân, rồi nó lên cây, nó có hoa, nó có trái thì gọi là quả. Đó là nhân quả đơn giản vậy đó. Nhân quả tức là mình làm, mình trồng cây là nhân, mà có trái ăn là quả. Mình đi học là nhân, biết chữ là quả. Mình đi làm là nhân, có tiền sống là quả. Mình ráng nhịn nhục người ta để mình có được cái cuộc sống tốt,
hay là gia đình hạnh phúc là quả. Cho nên nhân quả không phải do Phật chế. Bây giờ mình có tin nhân quả hay không thì nhân quả nó vẫn cứ xoay vần ở trong cuộc sống của mình. Nhưng mà nếu chúng ta hiểu được nhân quả thì chúng ta ráng tạo cái nhân tốt để chúng ta hưởng kết quả tốt thế thôi. Cũng giống như là anh không đi học là nhân, cuối cùng là rốt là quả. Anh không đi học là nhân, không có công ăn việc làm là quả. Anh bỏ bê nhà cửa là nhân, gia đình mất hạnh phúc đổ vỡ là quả. Như vậy đó là mình nói gọn nhân quả. Nhưng mà để cho cái quả nó có mặt thì nó không chỉ có cái nhân mà nó thiếu cái duyên. Cho nên cái khoảng giữa để tác thành cái quả nó có mặt, nó còn có một cái gọi là duyên. Duyên là gì? Là những cái phụ trợ để cho cái quả nó có mặt. Ví dụ mình gieo cái hạt xuống đất là nhân rồi. Nước, ánh sáng, mặt trời, không khí, sương và đất thì tất cả những cái đó là duyên. Nó giúp cho cái nhân này xanh tốt. Mình có con là nhân, nhưng mình không có tạo cái duyên cho nó. Ở trong một cái môi trường tốt, cha mẹ hàng ngày không có nói chuyện với nhau một cách lành mạnh, sống không có hài hòa với nhau, gia đình chỉ có hò hét, thì cái đó cũng là duyên. Mà duyên cho đứa nhỏ trở thành một đứa nhỏ bạo động, chỉ biết hét, biết hung dữ, mà không biết lắng nghe, không biết cái lành thiện. Do gia đình tạo cái môi trường, tạo cái duyên cho nó. Cho nên tại sao khi một đứa nhỏ nó lớn lên, mình đi tìm trường học cho nó học, mà thậm chí trường nào mà mình biết được, mình phải đi tìm cái trường tốt cho nó học. Như vậy là mình tạo duyên cho nó, rồi nó là cái nhân. Mình không muốn mai mốt nó lớn lên, nó thành một cái người xấu. Cho nên khi nó còn nhỏ như một cái hạt giống, mình đã đem nó đi vòng vòng, rồi mình đã đem vòng vòng, mình tìm chỗ mình cất giữ nó rồi. Ngày xưa khi mấy chú nhỏ mà vô chùa ở, có những chú phá, thấy hơi lung lay là thầy đem đi chỗ khác, qua gửi đi tới chùa. Những cái đạo tràng, những cái trường học, mình gửi để làm gì? Vì mình không muốn cái nhân này nó ở trong một mảnh đất cằn cõi, hay là bị uống, bị mục, mà không có thể trở nên thành một cái tốt được rồi. Bản thân mình cũng thế thôi. Con mình nó lớn lên là mình nhìn cái cách sống đó, mình lo, rồi mình đi tìm những cái nhân tốt, những cái môi trường tốt để cho cái nhân này, cái hạt giống này, một đứa nhỏ này, nó trở nên tốt như vậy. Luật nhân quả, theo quan điểm của Phật giáo, đúng là gieo nhân nào sẽ gặt quả nấy. Nhưng theo sự hiểu biết của chúng tôi, nó không phải chỉ là luật thưởng phạt bình thường, mà là một luật cần thiết cho nhu cầu đời sống và sự tiến bộ của con người. Đức Phật dạy, ta là Phật đã thành, chúng sinh là Phật sẽ thành. Tất cả mọi người, ai cũng có khả năng thành Phật như nhau, vì ta đã có nhân Phật trong người. Cái vì biết khi thấy, cái vì biết khi nghe. Trong Kinh Pháp Hoa, Đức Phật thọ ký cho các đệ tử, sau này ai sẽ thành Phật hiệu gì, ở đâu. Như vậy ta thấy, không những đệ tử của Phật sẽ thành Phật, mà tất cả chúng sinh đều sẽ thành Phật, vì tính bình đẳng, dù phải trải qua vô lượng số kiếp về sau. Nhân quả theo ta như bóng với hình. Cuộc sống của chúng ta với đủ mọi sắc thái, tầng lớp, giàu có sang trọng, nghèo khổ bần cùng, hiền lành chất phác, hung dữ ác độc, thông minh hay ngu dốt, chúng ta có mặt trong cuộc đời là đã ghi tên và được nhận vào đại học đường, tức trường đào tạo con người. Bổn phận của học sinh là phải học để nâng cao trình độ hiểu biết về mọi phương diện. Nếu chúng ta lười học, bỏ học thì ta sẽ trở thành những kẻ ngu dốt, chỉ làm tốn tiền cha mẹ mà chẳng được lợi ích gì. Mục đích chính của việc học là để chúng ta biết cách hoàn thiện chính mình, đến khi bằng Phật mới thôi. Trước tiên, bài học cao quý nhất cần phải hiểu là bài học sống để yêu thương, thương yêu chính mình và mọi người khác. Nhưng chúng ta thương yêu cũng phải biết cách, tức là thương yêu bằng từ bi và trí tuệ. Nhờ vậy, ta không luyến ái ích kỷ, giống như những người thường tình ở thế gian. Chính vì vậy, chúng ta cần phải học thêm bài học hiểu biết để thương yêu bằng tình người trong cuộc sống. Hiểu biết để thương yêu để có hạnh phúc chân thật, nhờ biết cảm thông và tha thứ cho nhau. Hiểu biết ở đây
không phải là loại kiến thức thông thường, biết về đời sống kinh tế, kinh doanh mua bán, khoa học kỹ thuật, chính trị, vân vân. Có rất nhiều người học giỏi, đậu bằng cấp cao về những chuyên môn trên, rồi cuối cùng đi làm kiếm tiền, nuôi sống bản thân và giúp đỡ gia đình người thân được sống để tồn tại. Sống ở đời, dù giàu hay nghèo, dù sang hay hèn, dù khôn hay dại, dù tốt hay xấu, ai ai cũng muốn được sống sung sướng hạnh phúc. Quả thì ai cũng muốn được tốt đẹp, nhưng mà nhân thì chúng ta không chịu gieo, hoặc đã gieo nhân ác mà cứ muốn quả lành trái ngọt, thật là vô lý. Chúng ta tìm kiếm hạnh phúc mãi mà không thấy, chỉ thấy toàn phiền muộn khổ đau. Khổ quá chúng ta bèn tìm đến các chùa, tìm người cầu chỉ dạy. Đạo Phật dạy gì cho chúng ta? Trước tiên dạy luật nhân quả, để chúng ta biết làm lành hướng phước tốt đẹp và tránh xa nhân xấu ác làm tổn hại người khác, vì gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Ta đau khổ trong tình cảm vì bị người yêu ruồng bỏ, ta đâu biết rằng trong nhiều kiếp trước mình đã phá hoại hạnh phúc của gia đình người khác, nên bây giờ ta phải chịu hậu quả đau thương. Nguyên nhân đưa đến khổ đau không phải do hoàn cảnh, không phải do người khác, mà chính tự nơi mình đã gây ra. Vì mãi chạy theo vật chất, tham đắm sắc dục, chúng ta lãng quên tâm linh sáng suốt, không tin nhân quả, không học cách sống để thương yêu bằng trái tim hiểu biết. Do đó mà ta phải chìm nổi lênh đênh trong biển khổ sông mê, không có ngày thôi dứt. Bây giờ có duyên được học lại bài học nhân quả, là ta phải biết thương yêu, đùm bọc giúp đỡ lẫn nhau với tấm lòng vô ngã, vị tha. Có nhiều bậc cha mẹ thương con nhưng không biết cách chỉ dạy con cái, nuông chiều chúng, muốn gì được nấy, làm cho nó thêm lười biếng và ỷ lại. Cha mẹ đưa con đến trường, rồi phó mặc cho thầy cô giáo hướng dẫn dạy dỗ. Nhưng trường học, thời đại bây giờ, người ta chỉ dạy cho có bằng cấp, có nghề trong tay, để ra đi làm ăn kiếm sống nuôi gia đình. Khi đau răng, chúng ta mới hiểu được nỗi khổ của những kẻ đau răng. Có nhiều người rất mạnh khỏe, chưa bao giờ bị bệnh, nên thấy người khác bệnh thì cho rằng người này dỡ, nên khinh thường. Nhân quả nghiệp báo, tốt xấu sẽ đến sớm hay muộn, là tùy theo duyên. Bây giờ ta chưa đau bệnh, nhưng sau này sẽ bệnh, rồi ta cảm nhận sự thống khổ của nó, mà có thể cảm thông người đã bệnh. Khi hiểu được như vậy, chúng ta sẽ thương mình và người khác, nhờ đó nghiệp khổ ngày càng được giảm bớt và tiêu trừ. Nếu chúng ta không hiểu như thế, mà cứ đi chùa để cầu khẩn van xin, mong Phật, Bồ Tát gia hộ cho mau hết bệnh, là người chưa có niềm tin sâu sắc về nhân quả. Con người có hai phần, thể xác và tinh thần. Do đó, chúng ta phải biết quay lại chính mình, mà sống với tâm Phật sáng suốt, thì mọi bệnh khổ sẽ được tiêu trừ. Sự diễn biến từ nhân đến quả cũng không nhất định có thể báo ứng liền trong hiện tại, hoặc xảy ra sau một thời gian. Khi làm ác, chúng ta có thể qua mặt được luật pháp, nhưng luật nhân quả sẽ không chữa bất cứ một ai khi nhân duyên chín mùi. Chúng ta chỉ cần quan sát trong hiện tại, sẽ biết rõ ràng quả báo trước mắt của những việc làm ác như trộm cướp, lường gạt, nói lời dối gạt, cờ bạc, hút chích, đàn điếm, lừa tình, trù dập, hãm hại, buôn lậu, móc ngoặc hối lộ, tham ô, chèn ép người quá đáng, dẫn đến bị bắt, bị truy tố, bị giam cầm tù tội cho đến tử hình. Có câu chuyện nhân quả của hai anh em không chịu tu phước huệ song hành. Những gì người thế tục tích lũy được, có những thứ người khác có thể cướp đoạt mà bản thân mình không thể mang theo khi chết. Lại có những thứ người khác không thể cướp đoạt, nhưng mình cũng không thể mang theo khi chết. Lại có những thứ mà mình có thể mang theo khi chết, nhưng người khác không thể cướp đoạt. Xưa vào thời Đức Phật Ca Diếp tại thế, có hai anh em nhà kia đều xuất gia làm sa môn. Người anh chỉ giới tham thiền, hết lòng cầu đạo, nhưng không tu hạnh bố thí. Người em lại siêng tu phước, nhưng thường phạm vào giới luật. Về sau, khi Đức Thích Ca Mâu Ni thành Phật, người anh chứng đắc quả vị A-la-hán, nhưng vì chưa từng tu phước
nên thường đói thiếu, ăn chẳng được no. Người em do thường phạm giới nên phải sinh làm con voi. Tuy nhiên, do đời trước thường tu phước nên tuy sinh vào loài súc sinh, lại được đức vua yêu thích, thường cho mang trên thân đầy những thứ vòng ngọc châu báu, lại ban cho thực ấp đến 100 hộ, thức ăn thường dư dật. Cho nên nói rằng tu phước không tu huệ, thân voi mang chuỗi ngọc. Tu huệ không tu phước, là hán thường đói thiếu. Này người tham lam ích kỷ, vàng bạc châu báu, nhà cửa ruộng vườn, đó là những thứ người khác có thể cướp đoạt mà ta không thể mang theo khi chết. Học thức uyên bác, tài năng xuất chúng, nhân đức phải chạy trước sau, đó là những thứ người khác không thể cướp đoạt nhưng ta cũng không thể mang theo khi chết. Còn nói về những thứ mà ta có thể mang theo khi chết nhưng người khác không thể cướp đoạt thì không gì khác hơn chính là những việc thiện đã làm, phước đức đã tạo. Làm thiện đạt đến mức cao nhất thì có thể giúp cho tổ tiên 7 đời đều được siêu thăng, thần thánh đều ủng hộ. Tích phước đến mức cao nhất thì có thể khiến cho các nạn lũ lụt, lửa cháy đều không thể làm hại đến. Làm việc thiện chính là nền tảng của sự tu phước, mà phước đức có được lại chính là sự cảm ứng từ việc làm thiện. Nếu chỉ tu phước mà không tu trí huệ, mỗi khi hưởng phước lại, nhân đó mà tạo thêm nghiệp xấu. Nếu chỉ tu trí tuệ mà không tu phước, e rằng đời sau phước mỏng, cuộc sống phải chịu nhiều khó khăn thiếu thốn. Chính vì thế, người Phật tử chân chính phải tin sâu nhân quả, nên luôn sợ hãi với quả báo xấu xa, quyết không làm điều gì làm tổn thương đến người khác, tránh xa tội lỗi. Người đã có đủ tín tâm về niềm tin nhân quả sẽ ý thức mà không làm các việc xấu ác, bởi nhân trộm cướp, lường gạt của người dẫn đến quả báo hiện tại chịu tù tội và tương lai chịu thiếu thốn, nghèo hèn. Chúng ta hãy sợ hãi quả báo xấu trong đời này để biết cách tránh xa những điều tội lỗi hay làm các việc thiện ích vì tình người trong cuộc sống. Một người sống tốt, không làm tổn hại ai, một gia đình hoàn thiện về nhân cách đạo đức thì xã hội sẽ phát triển ổn định một cách bền vững và lâu dài. Nhờ ai cũng tin sâu vào nhân quả nghiệp báo. Xưa có một gia đình nọ, vì quá nghèo nên hai mẹ con phải đi ở đợ cho ông phú hộ giàu có trong làng. Người mẹ đã lớn tuổi, vì cuộc sống cơ cực bần hàn nên đã qua đời gần 1 năm. Vào một đêm nọ, người con nằm mộng thấy mẹ về nói với ông, ngày mai có mưa to, phía sau nhà bếp sẽ có một con gà chết cóng vì lạnh, ông phú hộ sẽ cho con, nhưng con chưa có nên ăn. Mẹ khi còn sống đã từng trộm 200 đồng của ông phú hộ. Nay vì ác nghiệp đó mà mẹ chưa được siêu thoát và phải thành con gà để trả nợ. Mẹ đã đẻ đủ số trứng và sinh ra nhiều lứa gà con, nên trong đời này trả hết số nợ cũ. Bây giờ ta có thể tái sinh cõi lành. Hôm sau, quả đúng như lời nói trong giấc mộng, có một con gà mái chết cóng phía sau nhà bếp. Ông phú hộ liền cho người con biết được nguyên nhân đứa con khóc lóc thương tiếc nhớ đến mẹ mình, rồi đem gà mái đi chôn. Ông phú hộ ngạc nhiên, mới gặng hỏi vì sao lại như thế. Không giấu giếm được nữa, người con liền đem sự thật kể lại cho ông phú hộ nghe. Kể từ hôm đó, ông phú hộ đối xử tốt với chàng trai và coi anh như người thân trong nhà. Trộm ở đây có nghĩa là canh mè, rình rập, lén lấy không để cho người khác thấy. Cướp có nghĩa là công khai, ngang nhiên cưỡng đoạt lấy trước mặt mọi người. Cân non bán thiếu, trốn thuế, lường gạt dưới nhiều hình thức khác đều gọi là trộm. Lợi dụng quyền cao chức trọng tham ô, hối lộ, ăn chặn bắt chẹt người, phải đưa tiền của đều gọi là cướp. Quả báo của sự trộm cướp, nặng thì nghèo cùng vô số kiếp, hoặc làm thân súc vật để đền trả cho người, nhẹ thì ruộng vườn, nhà cửa, tài sản bị thiên tai lũ lụt, hỏa hoạn, sóng thần, động đất phá hủy. Chúng ta hãy nên tin sâu nhân quả, vì làm lành được hưởng phước báo tốt đẹp, làm ác chịu họa khổ đau hiện tại và mai sau. Nhân trộm cướp là việc làm xấu ác, cả thế giới loài người đều không chấp nhận,
nên có luật pháp chế tài, phạt tù, nặng thì tử hình. Huống hồ là luật nhân quả, luôn âm thầm chi phối và sẽ cho ra kết quả xấu khi đủ nhân duyên. Ý thức được những khổ đau do gian tham trộm cướp, lường gạt lấy của người dưới nhiều hình thức, người Phật tử chân chính nguyện mở rộng tấm lòng thương xót, không xâm hại tài sản vật chất của người khác để đem lại niềm vui sống đến với tất cả mọi người. Chúng ta phải có niềm tin về nhân quả trọn vẹn, dù là một cây kim cọng chỉ. Nếu không phải của mình hay người khác không cho, thì mình không được tự ý lấy làm của riêng. Ngoài những tội có kết quả trong hiện tại, khi đủ nhân duyên, còn vô số những việc làm ác sẽ kết thành quả xấu trong tương lai, vì nhân đã gieo, dù trăm kiếp ngàn đời, vẫn không mất. Con người khi gặp quả báo xấu, mới than trời trách đất, đổ thừa tại thì là, mà không chịu gieo nhân lành. Ngay nơi hiện tại, nhiều người đã phạm tội, nhưng chưa bị phát hiện, bởi nhân xấu chưa kết thành quả, thì họ vẫn cứ ung dung hưởng thụ, thản nhiên như người vô tội, thậm chí còn phỉ báng luật nhân quả nữa. Đến khi phước hết họa đến, chịu quả khổ đau, không có ngày thôi dứt. Chúng ta cứ mãi ở trong vòng luân hồi sinh tử, đều từ ba việc mà ra: tham, sân, si mà ra. Chính nó làm cho chúng ta bị trói buộc trong quy luật nhân quả, dẫn đến tiếp tục luân hồi. Trời đất bao la, lòng người sâu vô tận, lòng tham của con người mênh mông hơn biển trời. Những lời Phật dạy về lòng tham và nghiệp báo nặng nề, từ lòng tham sẽ giúp cho những người con Phật biết quán chiếu hành động, sống biết đủ, để tránh được nghiệp duyên oan nghiệt trong tương lai. Phật dạy rằng, nguồn cội của mọi khổ đau trên đời đều từ ba việc mà ra: tham, sân, si. Trong đó, tham đứng hàng đầu. Tuy nhiên phàm là con người ở đời, ai cũng có lòng tham. Từ chữ tham mới nổi lên sân hận, mới khiến con người si mê u tối, từ đó gây nên nghiệp ác. Tham là gì? Theo Phật Pháp, tham là sự đắm say, sự ham muốn, sự đam mê một điều gì đó. Cốt lõi của lòng tham nằm ở năm nhu cầu của con người. Tài là tài sản, sắc là sắc đẹp, hình thức bên ngoài, danh là danh thơm, tiếng tốt, thực là ăn uống, thủy là ngủ nghỉ. Khi ham muốn về một trong thứ này dâng lên cao hơn mức bình thường, con người sẽ nảy sinh lòng tham và được hiển hiện với những hành động, lời nói của mình. Thế nhưng, lời Phật dạy về lòng tham khẳng định rằng tham lam không phải là bản chất của con người. Nhân chi sơ, tính bổn thiện. Con người sinh ra thuần khiết như tờ giấy trắng, trái tim thuần hậu và thiện lương. Lòng tham lớn dần lên theo năm tháng, qua những bể dâu mà mỗi người gặp phải. Người không biết tiết chế lòng tham, thì lòng tham cứ lớn dần mãi lên, đưa lối dẫn đường đến những hành động sai trái. Phật nói, lòng tham càng lớn, phúc đức lại càng tiêu tán. Vì sao? Tham thường đi liền với ác. Người tham muốn đoạt được thứ mình muốn, lại sinh làm điều ác để thỏa mãn cho mình. Những dẫn dụ về lòng tham luôn đầy rẫy trong cuộc sống hàng ngày. Người vì lòng tham mà cố gắng gầy dựng sự nghiệp, khi có của ăn, của để rồi, lại ưu tư, lo nghĩ sợ trộm cắp. Người giàu sang có tiền của, bò giữ gìn, sống ích kỷ với kẻ ăn người làm, tằn tiện bố thí. Khi bị mất của thì đám ngực khóc than, mất ăn mất ngủ. Lại có người giàu có bạc vạn mà chỉ chăm chút để dành, ăn không dám ăn, mặc không dám mặc. Quan lại, người có chức tước vì lòng tham mà bớt xén của công, ăn của hối lộ, bóc lột sức lao động người khác. Người vì lòng tham mà lao vào cờ bạc, cá độ, lô đề, dẫn đến tán gia bại sản. Kinh Phật dạy rằng lòng tham của con người không bao giờ có giới hạn. Ví như được ăn no mặc ấm, rồi nhu cầu cao lên, lại ăn sang mặc đẹp, rồi nhu cầu được xã hội trọng vọng, nhu cầu được thể hiện bản thân. Nhu cầu càng cao, lòng tham càng lớn. Phật dạy rằng tham lam càng nhiều thì báo ứng càng lớn. Luật nhân quả của lòng tham
thường được trả ngay trong kiếp này, qua rất nhiều minh chứng thực tế trong đời sống mà hàng ngày chúng ta vẫn thấy. Báo đài đưa tin, kẻ tham nhũng, trộm cắp thì tù tội, kẻ cờ bạc cá độ thì bần hàn, người tham quyền cao chức trọng rồi, cuối cùng cũng chẳng còn được gì, gia đình bất hòa, xã hội bất dung. Con người sống giữa nhân sinh đều phải thuận theo luân hồi nghiệp báo, tránh không được, nhưng tự mình có thể xây dựng những nghiệp duyên tốt đẹp cho mình. Muốn thiện, trước hết phải hết tham. Muốn phúc, trước tiên phải biết đủ. Vô sở cầu nhi tự đắc, đó mới thực sự là đại trí huệ của đời người. Tiền của trên đời, cố kiếm thật nhiều, rồi chết đi cũng không mang theo được. Tiền tài danh vọng, mất rồi tất cả cũng chỉ là hư vô. Đời người là hữu hạn, nhân sinh là vô hạn, cớ gì mãi tham lam để tự chuốc lấy đau khổ cho mình. Lời Phật dạy, chiếm của cải không phải của mình, chịu quả báo khuynh ra bại sản. Con người nếu để lòng tham chi phối, chiếm của cải của người khác là tự gieo nghiệp ác, phải nhận quả báo. Hãy lắng nghe lời Phật dạy để vượt lên lòng tham của chính mình. Chuyện kể lại rằng, vào thời nhà Minh, có người đàn ông tên là Từ Tử Trì. Hàng xóm của Tử Trì tên là Tử Bát, thấy nhà hàng xóm to và đẹp nên Tử Trì đã nung nấu ý định chiếm đoạt nó. Biết Tử Bát không có ý định bán ngôi nhà nên Tử Trì đã dùng thủ đoạn dụ dỗ con trai Tử Bát đánh bạc đến phá sản. Không còn cách nào, Tử Bát đành phải bán lại ngôi nhà cho Tử Trì. Vì quá tức giận, người con trai Tử Bát sau đó uất ức mà chết. Sau đó không lâu, 3 người con trai và 5 người cháu của Tử Trì đều bị bệnh nặng. Trong giấc mơ, Tử Trì mơ thấy ông nội nói rằng tai họa của mày sắp đến rồi đấy. Mày có còn nhớ đã có được căn nhà như thế nào không? Vì điều đó, Tử Bát đã kiện mày ở âm phủ. Tử Trì nghe thấy vậy thì rất sợ hãi. Một lần, Tử Trì đi đến miếu Thành Hoàng để cầu cúng. Ngay khi vừa vào miếu, ông ta đã gặp một người ăn xin, nhìn mình với vẻ kinh ngạc. Khi có người hỏi nguyên nhân tại sao, ông ấy nói khẽ: tối qua khi ngủ ở trong miếu, tôi thấy ai đó đang cầm một bản cáo trạng kiện Tử Trì vì đã dụ dỗ con trai ông ấy đánh bạc, khiến họ khuynh ra bại sản. Không ngờ hôm nay lại gặp Tử Trì đến đây để cầu cúng, vì thế tôi rất kinh ngạc. Tử Trì nghe thấy vậy càng thêm hoảng sợ. Quả thật, trong vòng 1 năm, Tử Trì bị bệnh nặng và qua đời. Không lâu sau, các con trai và cháu của ông ta cũng qua đời. Vì tham lam ngôi nhà của người khác, Tử Trì đã bày mưu khiến con trai của Tử Bát trở nên xấu xa, sau đó khiến cha con họ bất hòa và cuối cùng khiến họ khuynh ra bại sản. Quyết tâm ấy thật là hiểm ác. Vì muốn thỏa mãn lòng tham của mình, Tử Trì đã tự gieo nghiệp ác và gặp quả báo trong chính đời này. Thực là một bài học đáng sợ, cảnh tỉnh chúng ta. Tài sản của một người là do phúc phận của họ mà ra. Có phúc thì không cần toan tính, vẫn hạnh phúc giàu sang, bất chấp hoàn cảnh, không phải bằng âm mưu hãm hại mà có thể đạt được. Người phúc đức đã mỏng, lại còn làm điều bất thiện, hại người, để tư lợi thì phúc đức càng nhanh tiêu tan. Vì thế, muốn giàu có sung sướng thì cố gắng tạo thêm nhiều phúc đức cho đời, cho người, chứ không phải là đi giành giật, hơn thua. Trong xã hội hiện đại, không thiếu những cảnh bố mẹ, con cái, anh chị em trong nhà vì đồng tiền, mảnh đất mà tranh giành, mâu thuẫn với nhau. Có người tin tưởng cho người thân, bạn bè vay tiền, nhưng khi đòi không được còn bị dọa nạt. Mâu thuẫn tiền bạc do lòng tham của con người là nguyên nhân của không ít án mạng đau lòng. Con người khi có rồi lại muốn có nhiều hơn nữa. Lòng tham với tiền bạc thật chẳng có điểm dừng, chỉ vì ham muốn nhất thời. Nhưng việc lấy tài sản của người khác làm của mình là ta đã bắt đầu gieo nghiệp ác cho chính mình từ lúc đó. Tuy dành cả đời kiếm tiền rồi giữ tiền,
nhưng trong lòng vẫn không yên, vẫn phải chịu nhọc nhằn, lao khổ, không bao giờ có những phút nghỉ ngơi, ngồi chơi thoải mái. Họ vẫn bao biện rằng giờ cố gắng kiếm thật nhiều tiền để sau này được sung sướng. Những kẻ cứ cố vơ vét tiền bạc của người khác về mình, tưởng là để sung sướng, nhưng dù cho của cải có chứa đầy nhà, nhưng trong lòng vẫn bất an, đêm ngủ không yên, luôn lo lắng một ngày sẽ bị trả thù. Đức Phật từng căn dặn chúng ta đừng vì tham lam mà rơi xuống tận cùng khổ đau đời người. Trong Pháp Cú 248 có ghi lại: các ngươi nên biết rõ rằng dễ gì chế ngự việc làm ác đâu. Tham lam, tội lỗi hố sâu, kéo ta xuống chốn khổ đau đời đời. Lời Phật dạy về lòng tham của con người, nguồn cội của mọi khổ đau trên đời đều từ ba việc mà ra: tham, sân, si. Trong đó, tham đứng hàng đầu, bởi phàm là con người ở đời, ai cũng có lòng tham. Từ chữ tham mới nổi lên sân hận, mới khiến con người si mê u tối, từ đó gây nên nghiệp ác. Con người muốn an nhàn, thanh thản thì nên rèn cho bản thân, ăn cái gì cũng được, miễn ăn để sống là được, còn ngủ ở đâu cũng được, không cần phải ở nhà cao cửa rộng, đầy đủ tiện nghi mới cảm thấy hạnh phúc. Chúng ta thấy không ít người được xem là giàu nhất thế giới, họ vẫn chọn cuộc sống giản dị, đơn giản, không mưu cầu quá nhiều. Họ vẫn vui vẻ lao động, làm việc trong khả năng của mình, không tham đắm vào dục vọng, chỉ miễn họ được làm công việc yêu thích cho tới lúc nhắm mắt xuôi tay là được. Lòng tham của con người có nhiều tầng nghĩa và mức độ khác nhau. Không hẳn một người không trộm cắp, chiếm đoạt của ai là không tham và đinh ninh rằng mình là người tốt. Theo kinh Thập Thiện Nghiệp Đạo, người không tham muốn thì được thành tựu những điều tốt đẹp sau đây: 3 nghiệp thân, khẩu, ý, được tự tại, của cải, không bị mất mát, hưởng phúc đức và những sự tốt đẹp sẽ đến với mình, mặc dù mình không mong ước. Lời Phật dạy đừng để tham và sân, đừng để tội lỗi lôi mình vào cảnh khổ. Tội lỗi ở đây nghịch nghĩa với chánh hạnh, là không theo giáo pháp. Trong câu sau này có nghĩa là sân hận. Một người muốn hạn chế sự chi phối của lòng tham, cũng như giáo dục thế hệ mai sau không rơi vào những sự tham lam quá đà, cần tu dưỡng bản thân mỗi ngày theo các điều sau: giáo dục về đạo đức, nhân quả, tội phước để hạn chế đi sự tham lam hay sự gian tham của chúng ta. Khuyến khích cho người khác sống phải biết ban tặng, chia sẻ, bố thí. Một người sống vì người khác thì ít có những hành vi lừa đảo, dối trá để chiếm hữu một cách bất hợp pháp. Một người có nhận thức sống là tri túc, nghĩa là biết đủ, không tham cầu, thì sẽ giảm thiểu gần như tối đa các việc chi phối của tham lam, gian tham và cả lòng tham. Nếu một người đạt được nhận thức về vô ngã và ứng dụng cách sống theo tinh thần vô ngã, thì mức độ loại bỏ triệt để lòng tham sẽ là tuyệt đối. Những lời Phật dạy về sân si và lòng tham nhắc nhở chúng sanh rằng lòng tham chính là thuốc độc giết chết nhân cách con người. Nếu sở hữu nào của chúng ta có được từ sự đau khổ của người khác, thì sự sở hữu ấy tất yếu là không chính đáng. Dù là mưu cầu cho cuộc sống hàng ngày hay lưu danh hậu thế, bất cứ ai bị lòng tham chi phối, ắt sẽ nhận quả báo nặng nề. Cảm ơn quý vị khán thính giả đã nghe bài pháp này. Chúc cho quý vị luôn an nhiên, tự tại mỗi ngày, sớm đồng thành Phật đạo.